Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một cái đội hình đến từ một người chơi mà đã chia sẻ cho mình về cái đội hình này. Và chúng ta sẽ cùng xem đội hình này có ưu và nhược điểm gì, và liệu rằng những người chơi mới chúng ta có thể học tập được gì từ tài khoản của anh chàng này. Ok. Rồi, như các bạn đang được nhìn thấy ở trên màn hình thì đây là một đội hình chuyên về pháo binh kết hợp với xe tăng. Thì để đi sâu hơn vào cái đội hình này thì trước tiên mình sẽ nói về cái lộ trình xây dựng cái đội hình này trước, để cho các bạn có cái cơ hội chúng ta xây dựng cái tài khoản của mình theo cái hướng nó dễ hơn. Thì như các bạn đang được nhìn thấy là cái đội hình này nó chuyên về đơn vị pháo binh. Tuy nhiên là nếu như chơi các pháo binh ngay từ giai đoạn đầu khi mà chúng ta chưa có nghiên cứu và phải trải qua các kỳ cấp độ 4 lần thứ 2, lần thứ 3 trong cái tình trạng là đói kém các cái nguồn tìm kiếm điểm tiêu diệt. Bởi vì thông thường những cái mùa giải lần đầu tiên chúng ta chơi ấy, nó sẽ khá khó đối với những người chơi chuyên về pháo binh. Bởi vì lúc này là các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực họ có sức mạnh rất lớn trong việc đẩy các căn cứ, có sự cơ động cao trong việc điều khiển các đơn vị quân đội đánh xa. Và những người chơi chuyên về pháo binh sẽ cảm thấy trong giai đoạn này mình cảm thấy khá là bất lực. Cho nên là các bạn cũng sẽ cần phải tính toán cái lộ trình. Có lẽ là trước tiên chúng ta vẫn chơi xe tăng để lấy cái độ cơ động. Sau khi chúng ta đã nghiên cứu được cái nhánh pháo của nhánh tác chiến nâng cao đầu tiên xong rồi ấy, thì chúng ta mới bắt đầu chuyển dịch dần sang các đơn vị pháo binh và xây dựng các đội hình liên quan đến sĩ quan chuyên về pháo binh. Còn trước đó thì chúng ta có thể xây dựng các sĩ quan xe tăng, bao gồm là cô nàng Dạo Oanh để làm key cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, kết hợp với nữ kiến trúc sư Hoa Hồng Gai có thể chiến đấu tốt ở trong các giai đoạn đầu tiên của mùa giải cấp độ 4 các bạn nhé. Đó. Xong sau đó thì các bạn đã có cái nền là sĩ quan xe tăng này rồi, bắt đầu chúng ta mới xây dựng các đội hình pháo binh thì có lẽ là nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Đó. Rồi ở trong cái đội hình này chúng ta còn có một cái lưu ý nữa là sau cái quá trình 75 ngày các bạn sẽ có được quầy rượu. Ở trong quầy rượu thì chúng ta sẽ lựa chọn cô nàng có tên là Hắc Quản gia này để làm sĩ quan đầu tiên trong quầy rượu mà mình sẽ tập trung vào nó. Và tính từ cái thời điểm các bạn bắt đầu chọn cô nàng này để lựa chọn cho các xu quầy rượu thì chúng ta sẽ mất cỡ khoảng độ 1,5 năm, tức là 1 năm rưỡi để đánh thức được cô nàng này. Nó rất là lâu đấy. Cho nên là trong vòng 1 năm rưỡi đó thì chúng ta sẽ có cái thời gian để nâng cấp các sĩ quan khác, nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Ok. Đấy là cái điểm thứ hai. Rồi quay trở lại cái đội hình pháo binh của ở trong cái video này thì đội hình này mình đánh giá là nó sẽ thiên về quá trình phòng thủ nhiều hơn là quá trình tấn công các căn cứ ở bên ngoài. Duy nhất chỉ có ở đây là một cái sĩ quan với một cái cặp pháo của Liên minh Tự Do là có anh chàng chú chim trong lồng này là có khả năng tấn công bên ngoài cánh đồng và tấn công các căn cứ khỏe hơn. Đó. Còn các cái cặp đôi khác thì nó sẽ thiên về việc là phòng thủ căn cứ và hỗ trợ cho quá trình phòng thủ căn cứ nhiều hơn. Cụ thể là ở đây thì người chơi này đã chơi 2 đơn vị pháo chống tăng để phòng chống các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của kẻ địch tấn công chúng ta. Và 2 đơn vị pháo binh của Đảng Trật Tự và Liên minh Tự Do sẽ được triển khai các cặp đôi tương ứng là Bạch Kim và anh chàng nắm đấm ong trích. Đây là một cặp đôi gọi là Best Officer dành cho pháo binh trong các cái giai đoạn của phiên bản 12 chấm và 13 chấm ở trong trò chơi game Warpath rồi. Và đơn vị pháo binh của Liên minh Tự Do thì hiện tại là chúng ta đang có anh chàng chú chim trong lồng kết hợp với cô nàng Hắc Quản gia để lấy cái tầm bắn xa hơn. Tầm bắn xa hơn. Đấy là cộng 5 ô. Ok. Đấy thì chúng ta có thể đưa cái cặp đôi này ra ngoài chiến trường. Thế thì nếu như trong cái quá trình mà các bạn chiến đấu ở ngoài cánh đồng mở, chúng ta có thể thay đổi qua lại giữa việc lựa chọn chú chim trong lồng và nắm đấm ong trích. 2 sĩ quan này đấy, cái sĩ quan này và anh chàng chú chim trong lồng này có thể thay đổi được cho nhau trong những kịch bản khác nhau. Ví dụ như là bạn đang cần tấn công vào các căn cứ thì chúng ta lựa chọn là chú chim trong lồng, nhưng chúng ta đang chiến đấu ở ngoài cánh đồng mở, đang solo giữa các đơn vị quân đội thì chúng ta cũng có thể chọn nắm đấm ong trích để đi kèm với cô nàng Hắc Quản gia. Còn trong trường hợp mà các bạn không có Hắc Quản gia thì chúng ta có một cái lời khuyên là các bạn có thể lựa chọn cô nàng Anh Hùng Nhân Dân. Đây là một sĩ quan dành cho pháo binh mà có thể cộng tầm bắn lên 1 ô ngay từ rất sớm trong giai đoạn đầu.
được chưa? Đấy, để thay thế cho cô nàng Hắc quản gia này. Ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy là cái đơn vị pháo binh yếu nhất mới chỉ có 8.2 ở đây thì đang được triển khai cái cặp đôi là nữ phóng viên cộng với lại nữ bá tước gai. Sở dĩ cái việc mà chọn nữ bá tước gai trong tình huống này thì mình suy đoán rằng anh chàng này đang muốn tạo ra các lớp khiên dành cho căn cứ của mình. Tuy nhiên lớp khiên mà triển khai cho pháo chống tăng thì khả năng là cũng sẽ không có nhiều lượng khiên được tạo ra. Tuy nhiên là với cái khả năng tấn công của cô nàng nữ phóng viên này thì đổi lại là chúng ta cũng cũng có thêm được một chút sát thương nữa. Nhưng mà với 8.2 trong cái đội hình 9.0 như thế này thì mình cũng không đánh giá cao nhiều lắm. Còn cái cặp đôi cuối cùng là pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong đang sở hữu cặp đôi rất mạnh trong thời điểm hiện tại, đấy là thiên thần thép cộng với lại dạo anh. Cái cặp đôi này có thể xuyên thủng được các lớp giáp của xe tăng hạng siêu nặng một cách rất là nhanh để giúp cho các bạn có thể tấn công vào các đơn vị pháo binh khác nó nhanh hơn rất là nhiều. Nhược điểm của cái đội hình này đó là chúng ta đang sở hữu hai đơn vị pháo của sư đoàn tiên phong và không có đơn vị dàn phóng tên lửa, cho nên là nếu như trong trường hợp mà các bạn gặp những cái người chơi mà chuyên về bộ binh để làm tăng cơ trước ấy, thì khả năng là chúng ta cũng sẽ phải tính toán một chút. Tuy nhiên là những người chơi chuyên về bộ binh thì trong giai đoạn này chúng ta cũng không có nhiều đâu, cho nên là khả năng cũng không cần phải lo lắng lắm. Rồi, thế thì cái đội hình này sẽ chơi được khi nào? Khi mà các bạn đã nghiên cứu được một nửa cái nhánh dành cho pháo là nhánh chiến tranh hiện đại dành cho pháo, cộng với nếu như các bạn có điều kiện thì phải nghiên cứu thêm một chút dành cho xe tăng nữa, thì cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này của các bạn mới có khả năng chống chịu được các đòn tấn công của kẻ địch. Thì từ đó chúng ta mới chơi được cái bài là bay to bay. Còn nếu không ấy, thì trong trường hợp này thì chúng ta sẽ phải tính toán lại là nếu như các bạn không nghiên cứu một chút nào về xe tăng thì có lẽ cái cặp đôi này mình sẽ khuyến nghị là các bạn có thể thay thế cái vị trí của cái cô nàng của cái cặp đôi này lên trên này. Hai cái vị trí này đảo cho nhau để lấy được cái lượng khiên được tạo ra cho căn cứ thì cũng đáng đấy. Ok. Còn trong trường hợp các bạn đã nghiên cứu được cả nhánh xe tăng nữa rồi thì việc chơi các đội hình như thế này sẽ là hoàn toàn hợp lý. Tuy nhiên là nếu như các bạn đầu tư thêm vào nhánh xe tăng thì chúng ta sẽ khiến cho cái thời gian mà các bạn nghiên cứu về nhánh máy bay hoặc là nhánh phòng thủ nâng cao nó sẽ bị chậm đi. Nó khiến cho cái căn cứ của chúng ta khó có khả năng đỡ đòn được trước các đợt tấn công từ máy bay ném bom. Hoặc là các đơn vị pháo binh khi chúng ta dắt ra ngoài chiến trường thì cũng khó có khả năng sống sót nếu như chúng ta không có một đơn vị không quân khỏe. Còn trong trường hợp là liên minh của các bạn đã có các lực lượng không quân khỏe rồi thì mình không cần phải bàn cãi. Tuy nhiên là dù sao thì chúng ta cũng phải tính toán đến cái lộ trình dài hơi là phải cống hiến dành cho các liên minh của mình bằng cách là xây dựng đội hình dành cho máy bay ném bom nữa cơ, hoặc là máy bay tiêm kích để có thể bảo vệ được bầu trời nữa nha. Thì lúc đó thì pháo binh của chúng ta nó sẽ có sự đa dạng hơn. Ở trong này thì nếu như có một cái lời khuyên thì có lẽ là mình sẽ khuyên các bạn có thể thay đổi được cái cặp đôi này. Cái đơn vị này thì thay vì là mình sẽ chơi cái đơn vị pháo chống tăng này thì các bạn có thể chơi sang một đơn vị dàn phóng tên lửa để lấy được cái sự cơ động tốt hơn. Đấy, thay vì là đơn vị pháo chống tăng mới có 8.2 sao như thế này thì nó sẽ là không ổn lắm. Mà thay thế bằng một đơn vị dàn phóng tên lửa thì nó sẽ giúp mình phòng thủ chủ động hơn, hoặc là có thể phòng chống được các cuộc tấn công đến từ các đơn vị bộ binh của kẻ địch. Như vậy thì có lẽ là nó sẽ tốt hơn. Còn quan điểm của các bạn như thế nào về cái đội hình như thế này thì hãy để lại ở phần bình luận nhé, thì chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm.